Trong cuộc sống này, ai trong chúng ta cũng đang làm một nghề. Có người làm việc trí óc, có người lao động chân tay, có người sống trong sang giàu, có người lận đận giữa chợ đời. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, nghề mình đang làm đang dẫn mình đi về đâu? Là đi về phía ánh sáng hay đang trôi dần vào bóng tối? Là đang xây cầu vượt thoát hay đang dệt thêm sợi dây luân hồi? Trong cõi đời vô thường, không phải ai cũng biết rằng có những nghề tuy giản dị nhưng chứa đựng ánh sáng giải thoát. Có những nghề nếu sống đúng đạo, hành đúng tâm, thì sau khi rời bỏ thân xác này sẽ không còn trở lại cõi trần trong vòng sinh tử luân hồi. Hôm nay, mời bạn tạm gác những muộn phiền, lắng lòng một chút và cùng chúng tôi bước vào hành trình khám phá 5 nghề giúp khỏi luân hồi. Làm nghề này, sống đúng tâm, mất đi sẽ được giải thoát. Đây không phải là những điều mê tín, cũng không là chuyện thần thoại, mà là những sự thật sâu xa, được soi sáng từ giáo lý nhà Phật, từ luật nhân quả và từ chính dòng đời thực tế. 5 nghề giúp khỏi luân hồi. Khi sống làm nghề này, khi mất đi sẽ được giải thoát. Có những nghề tuy âm thầm, tuy vất vả, nhưng lại tích lũy vô lượng công đức. Khi sống làm bằng tâm thiện, không cầu danh vọng, không vì lợi lộc, thì sau khi rời khỏi cõi trần, ai sẽ được nhẹ gót vãng sanh. Đây là 5 nghề được Đức Phật khen ngợi, người đời trân quý và nghiệp báo. Từ đó cũng giúp đoạn dứt luân hồi, thoát khỏi khổ đau sinh tử. 1. Người chăm sóc, nuôi dưỡng cha mẹ già yếu. Không cần áo cà sa, không cần chùa chiền, chỉ cần một tấm lòng hiếu kính cha mẹ đã là đang đi trên con đường của bậc thánh. Người nào cả đời làm nghề chăm sóc cha mẹ, nuôi dưỡng đấng sinh thành bằng lòng yêu thương, sự tận tụy, thì người ấy đã gieo trồng căn lành sâu dày. Cha mẹ là Phật sống trong nhà, ai biết phụng dưỡng như phụng thờ chư Phật. Người ấy ngay khi lâm chung được chư thiên đến rước, nghiệp dữ dần tiêu, nghiệp lành sinh khởi, đường luân hồi khép lại. Dù chỉ là một ly nước, một muỗng cơm, nếu dâng bằng tất cả lòng kính yêu, thì phước đức ấy vượt xa nghìn vạn lần bố thí nơi chùa to cộng lớn. 2. Người làm nghề chữa bệnh, cứu người, không vì lợi. Một lương y chân chính, không vì tiền bạc, mà vì lòng từ bi, là người đang hành Bồ Tát đạo. Người ấy ngày đêm đối diện khổ đau, tử biệt, bệnh tật, nhưng không oán trách, không quay lưng. Họ cứu một mạng người là cứu cả một gia đình, một thế giới. Nếu sống cả đời như vậy, khi chết đi sẽ không đọa vào 3 đường ác, vì tâm lành của họ đã gieo vào lòng thế gian ánh sáng từ bi. Đức Phật dạy, cứu người trong cơn bệnh là hạnh nguyện lớn. Người ấy gieo nhân giải thoát, kiếp sau không còn trôi lăn giữa sinh tử khổ đau. 3. Người làm nghề dạy đạo đức, giác ngộ nhân sinh. Người đem lời thiện, lời thật, lời hướng thượng để khai mở tâm trí người khác, là người đang mở cửa niết bàn cho muôn tâm thức. Dù không đứng trên pháp tòa, không mặc áo tu, nhưng nếu truyền được sự tỉnh thức, thức tỉnh được người mê, soi sáng được kẻ lầm, thì đã là đang hóa độ chúng sinh. Một lời nói đúng lúc, một câu dạy chân thành, có thể cứu một đời người thoát khỏi nghiệp dữ. Người ấy nếu sống khiêm cung, giữ giới, dạy người bằng lòng từ, thì khi mất sẽ rời bỏ thân ngũ uẩn nhẹ như làn khói, thần thức bay về cõi lành. 4. Người làm nghề tạo phước, xây cầu, làm giếng, dựng trường, nuôi dưỡng người nghèo. Ai sống mà một đời tạo phước cho đời, lấy việc phục vụ làm lẽ sống, lấy sự cống hiến làm niềm vui, thì người ấy không bao giờ mất trong đau đớn. Xây một cây cầu cho người qua lại, đào một cái giếng cho người đỡ khát, dựng một mái trường cho trẻ thơ, nuôi một cụ già không nơi nương tựa. Đó là những việc làm âm thầm,
nhưng khi chết đi sẽ vang vọng đến tận cõi trời. Những nghiệp lành như dòng suối tưới mát tâm hồn, làm nhẹ đi bao nhiêu gánh khổ và khiến linh hồn ấy không còn bị trói buộc trong thân xác trần gian. 5. Người làm nghề giữ giới, truyền pháp, hộ pháp và cúng dường chánh pháp. Có những người không xuất gia nhưng sống đời tại gia như người tu. Họ không nói lời ác, không sát sinh, không trộm cắp, không tà hành, không dối trá. Họ siêng làm việc lành, hộ trì tam bảo, cúng dường chư tăng, in ấn kinh sách, tạo tượng Phật, làm các việc lành để hộ pháp độ sanh. Họ không cầu danh, không cầu lợi, chỉ cầu Phật pháp lưu truyền, chúng sinh được độ. Người sống với tâm như vậy thì khi nhắm mắt sẽ thấy chư Phật hiện về tiếp dẫn. Cái chết đến với họ không phải là đoạn tận, mà là bước chuyển để về cõi an lành. Con người sống giữa dòng đời vô thường, ai cũng sẽ một lần nằm xuống. Nhưng không phải ai chết cũng được yên lành, cũng không phải ai sống lâu là có phước. Có người sống 80 năm vẫn trôi trong khổ lụy, có người sống 40 năm mà tạo nên vô lượng công đức. Điều quan trọng không phải ở nghề gì mà ở cái tâm khi làm nghề đó. Nếu làm bằng tâm thiện, không hại người, không hại vật, luôn hướng về ánh sáng và sự buông xả, thì nghề gì cũng trở thành đạo, đời sống nào cũng trở thành thánh đạo. Những ai chọn những nghề như trên và sống bằng trí tuệ, từ bi, khi lìa đời sẽ không còn phải quay lại cõi trần với những khổ đau của sinh, lão, bệnh, tử. Họ đã đặt chân vào cánh cửa giải thoát, và có thể họ đã thoát khỏi luân hồi. Những hiểu lầm phổ biến và con đường chuyển hóa nghiệp qua nghề nghiệp và luân hồi, cách chuyển nghiệp trong chính công việc hàng ngày. Trong dòng sinh tử bất tận, mỗi con người đều bị ràng buộc bởi vô số nhân duyên, nghiệp lực. Nhiều người hỏi, vì sao mình làm nghề lương thiện mà cuộc sống vẫn khổ? Vì sao có người làm việc cực nhọc cả đời mà khi mất vẫn không được thanh thản? Và có thực nghề nghiệp có thể giúp con người thoát khỏi luân hồi, giải thoát khỏi khổ đau? Câu trả lời nằm ở chữ tâm. Nghề không quyết định tất cả, nhưng tâm làm nghề quyết định tất cả. Một người nông dân làm đất gieo mà, nếu vừa làm vừa oán than, so đo, đố kỵ, thì dù trồng ngàn hạt lúa cũng không nảy nở được hạt từ bi. Nhưng nếu người ấy sống hòa hợp với trời đất, nuôi đất bằng lòng biết ơn, tưới cây bằng lòng yêu thương, thì người ấy đã bước vào con đường của đạo, của giác ngộ. Đừng hiểu lầm rằng chỉ tú mới giải thoát. Nhiều người nghĩ rằng muốn thoát khỏi luân hồi thì phải xuất gia, phải bỏ đời, phải vào chùa mới mong giác ngộ. Nhưng Đức Phật chưa từng dạy như thế. Ngài dạy rằng người nào giữ được giới, tâm không nhiễm ô, sống trong chánh niệm và từ bi, thì ở đâu cũng là đạo tràng. Một người mẹ suốt đời chăm con bằng tình thương, không điều kiện. Một người cha âm thầm lo toan, chẳng màng thân xác. Một người công nhân lặng lẽ giữ sạch con đường, nếu làm bằng tâm tình, không oán không trách, thì tất cả họ đều đang tu trong đời sống. Giác ngộ không đợi đến khi già nua hay rời bỏ thế gian. Giải thoát không đợi đến lúc chết đi mới tính. Ngay giây phút này, nếu ta biết quay về với chính mình, tỉnh thức trong từng việc làm, sống mà không hại ai, biết buông xả, biết tha thứ, thì từng ngày sống đã là từng bước đi ra khỏi luân hồi. Chuyển nghiệp trong nghề gì cũng có thể hóa thành đạo. Không có nghề nào gọi là xấu hay xấu số, chỉ có cái tâm ô nhiễm khi hành nghề khiến nghiệp thêm chồng chất. Dưới đây là những cách chuyển nghiệp ngay trong nghề nghiệp. Nếu là thầy thuốc, hãy xem mỗi bệnh nhân là người thân, trị bệnh như đang cứu chính mình. Chỉ kê đơn khi cần, không vì lợi nhuận mà làm tổn hại sức khỏe người khác. Dù chữa khỏi hay không,
Nếu giữ lòng từ thì đã gieo nhân giải thoát. Nếu là nông dân, hãy làm đất bằng sự hòa hợp với trời, giữ gìn môi trường, không sát sinh vô cớ, không dùng hóa chất độc hại. Lúa gạo từ tay người hiền lương sinh ra sẽ mang theo năng lượng lành nuôi sống muôn người. Nếu là giáo viên, đừng chỉ dạy chữ mà hãy dạy cách sống. Đừng để học sinh sợ mình mà hãy để các em kính trọng mình bằng tâm sáng. Khi gieo tri thức bằng tình thương, người thầy đã gieo nhân Bồ Tát. Nếu là thương nhân, hãy buôn bán với lòng trung thực, không gian dối, không bán hàng giả, không lừa khách. Tiền có thể ít nhưng phước đức sẽ nhiều. Buôn bán như vậy chẳng khác gì đang bố thí giữa chợ đời. Nếu là người lao động phổ thông, hãy giữ lòng tự trọng, siêng năng và đừng oán trách số phận. Có người làm công nhân mà sinh về cõi lành, có người làm giám đốc lại sa vào đường dữ. Phước không nằm ở chức danh mà ở hành vi và tâm địa. Tâm nghề thế nào, kết quả sau khi mất như thế ấy. Có 3 loại người trong cùng một nghề, nhưng kết quả sau khi chết hoàn toàn khác nhau. 1. Người làm nghề vì lợi riêng, bất chấp đúng sai, lừa lọc, sát sinh, gây hại. Người ấy tạo nghiệp nặng, sau khi mất bị đọa lạc. 2. Người làm nghề trung dung, không làm điều xấu, nhưng cũng chẳng biết tu tập, tâm còn tham sân si chi phối, sau khi mất vẫn phải tái sinh, còn trong vòng luân hồi. 3. Người làm nghề bằng tâm từ, giữ giới, làm lợi cho người, hành thiện trong từng hành vi, sống tỉnh thức và biết buông xả. Người ấy khi mất sẽ nhẹ nhàng như lông hồng, thần thức thanh tịnh, có cơ duyên vãng sanh về cõi an lành. Muốn khỏi luân hồi, hãy tú trong nghề nghiệp hàng ngày. Tu không phải là việc chỉ dành cho những người rời bỏ thế gian. Mỗi chúng ta đều có thể tu tập trong công việc hàng ngày bằng cách làm việc với sự tỉnh thức, không để tâm vọng động dẫn dắt. Luôn hỏi mình, việc này có hại ai không? Có khiến người khác khổ đau không? Giữ lòng biết ơn với nghề, với người, với từng đồng tiền kiếm được một cách lương thiện. Khi gặp khó khăn, đừng oán trời trách đất, hãy quay về nhìn lại tâm mình. Đặt chữ tâm lên trên hết, tâm sạch thì nghề nào cũng sạch, tâm dơ thì nghề gì cũng tạo nghiệp. Nếu bạn đang làm một nghề mà nhiều người khinh chê, xin đừng nản lòng. Nếu bạn đang vất vả giữa đời, xin đừng tuyệt vọng. Bởi vì bạn không cần phải đổi nghề, bạn chỉ cần đổi cái tâm khi làm nghề. Đời là nghiệp quả, nhưng nghiệp có thể chuyển bằng trí tuệ, bằng từ bi. Mỗi ngày sống lương thiện, mỗi đồng tiền làm ra bằng mồ hôi chân chính, mỗi lần nhẫn nhịn không sân si đều là những bước tiến gần hơn tới giải thoát. Không ai sinh ra đã giải thoát, nhưng ai cũng có thể giải thoát nếu biết sống tỉnh thức trong từng hơi thở, từng việc làm, từng suy nghĩ. Và có thể từ chính nghề của bạn hôm nay, bạn sẽ tự mình mở ra con đường thoát khỏi luân hồi. Nghiệp ác từ nghề nghiệp, lý do vì sao người làm nghề thiện lại vẫn gặp khổ, và cách gieo nhân giải thoát ngay trong hiện tại. Vì sao làm nghề lương thiện vẫn khổ? Giải mã nghiệp ngay trong cuộc sống hàng ngày. Trong cuộc sống này có những nghịch lý khiến con người hoang mang. Một người sống lương thiện, làm nghề chân chính, không hại ai, lại nghèo khó, bệnh tật, tai ương không dứt. Trong khi đó, có những kẻ tham lam, gian dối, vẫn sống giàu sang, sung sướng. Nhiều người hỏi, phải chăng thiện, ác là vô nghĩa? Luân hồi nhân quả có thật không? Câu trả lời nằm trong 2 chữ, nghiệp báo. Nghiệp không mất, chỉ đến đúng thời điểm. Giống như hạt giống gieo xuống đất, không phải hạt nào cũng nảy mầm ngay. Có hạt nảy mầm mùa xuân, có hạt phải đợi đến mùa đông sau. Nghiệp cũng vậy, có quả báo đến liền trong đời này, có quả báo
đến ở kiếp sau. Người lương thiện hôm nay chịu khổ có thể là vì nghiệp ác từ quá khứ chưa tiêu. Người ác sống giàu sang là đang hưởng phước cũ, nhưng khi hết phước, quả báo sẽ đến như bóng với hình, không ai tránh được. Người hiểu đạo không nhìn hiện tại để phán xét thiện ác. Người có trí luôn gieo hạt lành, dù chưa thấy kết quả vẫn kiên trì không dừng, vì họ biết gieo nhân thiện là đang xây cầu thoát khỏi luân hồi. Nghiệp tạo ra từ nghề, nghề tạo ra tương lai. Mỗi nghề ta chọn, mỗi công việc ta làm đều gieo một loại nghiệp nhất định. Không phải chỉ sát sinh mới tạo nghiệp. Một lời nói dối, một lần lấy của không phải của mình, một lần vì lợi ích mà làm hại người, đều âm thầm tích tụ thành nghiệp lực. Và ngược lại, một lần giúp đỡ người nghèo, một lần cứu một sinh linh, một lần nói lời ái ngữ an ủi ai đó, cũng là đang chuyển hóa nghiệp cũ, tạo ra công đức mới. Có những nghề trông bình thường, nhưng nếu làm bằng tâm ác sẽ trở thành cánh cửa dẫn đến đọa lạc. Ngược lại, có những nghề tưởng nhỏ bé, nhưng nếu làm bằng tâm từ bi sẽ trở thành bậc thềm đưa ta đến giải thoát. Không có nghề thấp hèn, chỉ có tâm thấp hèn khi hành nghề. Đừng bao giờ khinh thường một nghề. Người quét rác cũng có thể thành Phật nếu tâm họ trong sạch. Người buôn bán nhỏ cũng có thể gieo vô lượng công đức nếu giữ được lòng ngay thẳng. Không phải làm thầy tu mới có thể giải thoát. Đức Phật từng tái sinh làm thợ rèn, vua chúa, thương nhân và thậm chí cả súc sinh. Nhưng nhờ giữ tâm thiện, Ngài tích lũy công đức qua nhiều kiếp cho đến khi giác ngộ. Tâm làm nghề như thế nào, quả báo theo sau sẽ như thế ấy. Người chỉ cần sống trong chánh niệm, làm việc bằng lương tâm, dù là ai cũng có thể vượt qua khổ đau, sinh tử. Cách chuyển hóa nghiệp ngay trong nghề nghiệp mỗi ngày. 1. Làm bằng tâm chân thật, không vì danh, không vì tham, không vì hơn thua. Làm ít nhưng sạch nghiệp còn hơn làm nhiều mà ô nhiễm tâm thức. 2. Biết dừng đúng lúc. Khi biết việc làm của mình có thể gây hại cho người, cho sinh vật, cho môi trường, hãy dừng lại. Dừng là trí tuệ, dừng là chuyển nghiệp. 3. Hồi hướng công đức. Mỗi ngày làm việc xong, hãy dành vài phút hồi hướng, nguyện đem công đức này cho tất cả chúng sinh, cho cha mẹ nhiều đời, cho những người tôi đã từng làm tổn thương, cầu mong họ được an lành. 4. Niệm Phật trong khi làm việc. Dù làm nghề gì, hãy tập niệm Phật nhẹ nhàng trong tâm. Khi tay làm mà miệng niệm, thân động mà tâm tịnh, nghiệp được gột rửa từng ngày. 5. Đặt phước lên trước tiền. Đừng vì vài đồng mà lừa dối, bán hàng giả, nói sai sự thật, tổn hại sức khỏe người khác. Mỗi đồng tiền sạch là một viên gạch xây đường đến giải thoát. Hãy sống như thể mỗi nghề là một phép tú. Khi hiểu sâu về nhân quả, ta không còn so đo việc mình làm có lớn lao hay không. Dù là thợ mộc, thợ hồ, người giao hàng, bán vé số, làm nông hay buôn bán nhỏ, chỉ cần mỗi ngày sống thiện lành, làm việc bằng tâm trong sạch, thì nghề ấy là pháp môn tu, là con đường thoát khỏi sinh tử luân hồi. Thế gian nhìn bằng mắt, người tỉnh thức nhìn bằng tâm. Có thể ai đó đang cười chê nghề bạn, nhưng chư Phật lại đang mỉm cười vì thấy bạn đang gieo từng hạt giống của sự giác ngộ. Người trí không chọn nghề để hơn thua với đời. Người tỉnh không sống để gom góp tiền bạc mà quên phước đức. Cuối cùng, tất cả chúng ta đều sẽ buông bỏ hết. Chỉ có nghiệp đi theo, và chỉ có tâm là thứ quyết định ta đi đâu sau khi nhắm mắt. Vậy thì hãy làm nghề gì cũng được, nhưng làm bằng tâm sáng, làm bằng tâm thiện, và làm như thể đang gieo hạt cho giải thoát. Vì có thể chính từ nghề bạn đang làm hôm nay
bạn sẽ rời khỏi vòng sinh tử, không còn khổ đau, không còn tái sinh. Chỉ còn lại ánh sáng và sự tự do tuyệt đối. Trong cuộc sống này, ai trong chúng ta cũng đang làm một nghề. Có người làm việc trí óc, có người lao động chân tay, có người sống trong sang giàu, có người lận đận giữa chờ đợi. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, nghề mình đang làm đang dẫn mình đi về đâu? Là đi về phía ánh sáng hay đang trôi dần vào bóng tối? Là đang xây cầu vượt thoát hay đang dệt thêm sợi dây luân hồi? Trong cõi đời vô thường, không phải ai cũng biết rằng có những nghề tuy giản dị nhưng chứa đựng ánh sáng giải thoát. Có những nghề nếu sống đúng đạo, hành đúng tâm, thì sau khi rời bỏ thân xác này sẽ không còn trở lại cõi trần trong vòng sinh tử luân hồi. Hôm nay, mời bạn tạm gác những muộn phiền, lắng lòng một chút và cùng chúng tôi bước vào hành trình khám phá 5 nghề giúp khỏi luân hồi. Làm nghề này, sống đúng tâm, mất đi sẽ được giải thoát. Đây không phải là những điều mê tín, cũng không là chuyện thần thoại, mà là những sự thật sâu xa, được soi sáng từ giáo lý nhà Phật, từ luật nhân quả và từ chính dòng đời thực tế. Quả báo từ nghề giết mổ. Bạn ơi, tối qua tôi gặp lại người quen cũ. Mà không hẳn là gặp, là thấy ảnh người ta nằm bất động bên phiến đá đầu xóm, ánh mắt còn mở mà không ai dám nhìn lâu. Nhìn cái xác gầy gò co ro trong lớp áo rách nát ấy, tôi không tin vào mắt mình. Vì cách đây 10 năm, anh là người giàu nhất vùng. Hồi ấy, nhà anh có lò mổ lớn nhất xã. Sáng nào cũng vậy, tiếng trâu bò gào thét, tiếng dao chém phập phập, tiếng máu trộn trong mùi tanh và tiếng người cười nói, như thể mạng sống là một món hàng. Anh là người trực tiếp cầm dao, không ngán gì cả. Từ con heo nhỏ tới con trâu lớn, chỉ cần người ta đưa tới, anh mổ hết. Tay anh chắc, dao bén và dường như không có chút xót thương. Lúc đó, ai cũng sợ anh, nể anh, vì anh giàu lắm. Nhà lầu xe hơi, tiền xài không hết, con cái học trường quốc tế, vợ đẹp như hoa, cả làng cả xóm đi qua đều phải cúi đầu. Nhưng ai ngờ đâu, chỉ vài năm sau, mọi thứ sụp đổ như một cơn gió độc tràn qua đời người. Cha anh, người vẫn khỏe mạnh bình thường, đột ngột ngã xuống sân không rõ lý do. Đi viện 3 ngày thì mất, không kịp trăn trối. Mắt vẫn mờ, miệng vẫn há như còn muốn nói điều gì. Chưa đầy năm sau, mẹ anh, người sống hiền lành cả đời, bỗng phát điên. Bà thường ngồi trước nhà, vừa khóc vừa lẩm bẩm: "Con ơi, má thấy máu chảy quanh nhà mình, má thấy tiếng trâu bò gọi về mỗi đêm, má chịu không nổi, má sợ lắm." Lúc đó, người trong xóm mới bắt đầu rì rầm, nói rằng nhà anh nặng nghiệp, rằng quả báo bắt đầu đến rồi. Rồi con gái anh, đứa học giỏi nhất, bỗng bỏ học, bỏ nhà, đi đâu không ai rõ. Con trai thì nghiện ngập trộm cắp, mấy lần bị công an mời lên đồn. Vợ anh, người từng hãnh diện về anh bao nhiêu năm, cũng không chịu nổi những cơn ác mộng liên hồi và bỏ đi biệt xứ. Tiền mất, nhà bán, đất đai thế chấp ngân hàng. Từ một gia đình đứng trên đỉnh, chỉ trong vài năm rơi xuống tận cùng tăm tối. Tôi nhớ có lần gặp lại anh ở chợ quê, dáng gầy, mắt hõm sâu, bước chân nặng trĩu. Anh nói nhỏ: "Tôi thấy rồi, tôi hiểu rồi. Mỗi con vật tôi giết đều quay về. Nó không tha cho tôi đâu. Tôi nghe tiếng nó trong giấc ngủ, thấy mắt nó trong gương, cảm giác tay mình lúc nào cũng còn dính máu. Tôi chỉ muốn chết cho xong." Lúc đó tôi không biết nói gì, chỉ đứng lặng, vì có những nỗi đau không thể xoa dịu bằng lời.
Và rồi tối qua tôi nghe tin anh mất. Không ai bên cạnh, không ai khóc, chỉ một tấm thân cô độc nằm lạnh bên phiến đá đầu làng. Người ta bảo đêm trước anh ngồi đó rất lâu, tay ôm đầu, miệng lẩm bẩm: tha cho tôi đi, tôi sai rồi, tôi xin. Nhưng có lẽ đã muộn. Nhân quả không phải đến để trừng phạt mà để dạy ta tỉnh ngộ. Nhưng nếu không chịu tỉnh ngộ sớm thì nó sẽ đau đớn đến tận xương tủy. Bạn ơi, nếu bạn đang sống lương thiện, làm nghề không tổn hại ai, hãy giữ lấy cái phước đó như giữ một ngọn đèn trong đêm gió. Đừng vì cái lợi trước mắt mà đánh đổi ánh sáng đời mình. Đừng nói chưa thấy quả báo nên chưa tin, vì quả báo không bao giờ quên địa chỉ là nó chưa đến mà thôi. Còn nếu ai đang sống trong nghề gieo nghiệp, xin bạn hãy dừng lại trước khi quá muộn. Có thể bạn chưa thấy, nhưng nghiệp đã bắt đầu theo sau, từng bước, từng đêm, từng tiếng thở dài của người thân, từng giấc mộng không yên. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện này. Nếu trái tim bạn chợt lặng đi, nếu có chút nghẹn nơi cổ họng, thì xin hãy lắng nghe tiếng gọi của nhân quả. Và nếu bạn thấy những điều này cần thiết cho ai đó, hãy chia sẻ. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để cùng nhau đi tiếp con đường tỉnh thức, sống một đời không hối tiếc, không sợ hãi. Nam Mô A Di Đà Phật.